Sau đây mình vô cái quá trình làm sao mình lấy cái bánh xe cho anh em coi. Đây nha anh em, mình sẽ dùng một cái máy mài nha anh em và một cái đầu mài đó nha anh em. Sau đây mình đã mài nó cái cốt ra, mình lấy cái bánh xe ra nha anh em, y như gin nha anh em, y như gin, tán không có bị dập nha anh nha.